Kính chào bà con, cô chú và anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày mới nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi, trúng mùa trúng giá. Sáng hôm nay, chúng ta cùng cập nhật và phân tích thị trường lúa gạo với nhiều tín hiệu đáng chú ý khi xu hướng giá đang có sự chuyển biến tích cực cả trong và ngoài nước. Trên thị trường thế giới, giá gạo đang cho thấy xu hướng tăng trở lại sau giai đoạn đi ngang trước đó. Đặc biệt, nhóm gạo thơm đã tăng khoảng 15 đô la Mỹ trên mỗi tấn so với đầu tháng 4, phản ánh rõ nhu cầu nhập khẩu đang phục hồi mạnh. Nguyên nhân chính đến từ việc nhiều quốc gia đẩy mạnh thu mua để đảm bảo an ninh lương thực, trong khi nguồn cung bắt đầu thu hẹp khi vụ đông xuân tại đồng bằng sông Cửu Long bước vào giai đoạn cuối vụ. Ở góc độ xuất khẩu, Việt Nam tiếp tục ghi nhận kết quả khả quan. Trong quý 1 năm 2026, sản lượng xuất khẩu đạt khoảng 2,6 triệu tấn, tăng nhẹ so với cùng kỳ. Đáng chú ý, Trung Quốc đang nổi lên là thị trường tăng trưởng mạnh với mức tăng hơn 2 lần, trong khi Philippines vẫn giữ vị trí là thị trường tiêu thụ lớn nhất, chiếm tỷ trọng rất cao trong cơ cấu xuất khẩu của Việt Nam. Diễn biến này cho thấy nhu cầu quốc tế vẫn đang duy trì ở mức tích cực và tiếp tục là lực đỡ quan trọng cho mặt bằng giá lúa gạo trong nước. Tuy nhiên, quay trở lại thị trường nội địa, bức tranh lại có phần thận trọng hơn. Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, giá lúa hôm nay chủ yếu duy trì trạng thái ổn định, chưa có sự bứt phá rõ ràng. Nguồn cung vẫn đang ở mức cao do bước vào cao điểm thu hoạch, trong khi sức mua chưa thực sự tăng mạnh, khiến thị trường vận động trong thế cân bằng. Đáng lưu ý, nhiều nông dân hiện đang chịu áp lực kép khi giá bán chưa tương xứng với chi phí đầu vào như phân bón, nhiên liệu và chi phí thu hoạch liên tục tăng. Trong khi đó, một số doanh nghiệp thu mua lại gặp khó khăn về dòng vốn, dẫn đến việc thu mua chưa diễn ra mạnh mẽ như kỳ vọng, làm ảnh hưởng đến tốc độ tiêu thụ lúa hàng hóa. Thực tế này khiến không ít bà con phải kéo dài thời gian chờ bán hoặc chấp nhận điều chỉnh kế hoạch sản xuất để giảm áp lực tài chính. Dưới góc nhìn chuyên gia, thị trường lúa gạo hiện đang trong giai đoạn chuyển tiếp quan trọng. Giá gạo thế giới và xuất khẩu tăng là tín hiệu tích cực, nhưng thị trường nội địa vẫn cần thêm thời gian để hấp thụ hết nguồn cung lớn trong ngắn hạn. Trong thời gian tới, khi nguồn cung dần giảm sau cao điểm thu hoạch và nhu cầu xuất khẩu tiếp tục được duy trì, khả năng giá lúa trong nước sẽ có điều kiện cải thiện rõ rệt hơn. Ngắn hạn, thị trường có thể tiếp tục dao động trong biên độ hẹp, xen kẽ những nhịp tăng nhẹ. Nhưng về trung hạn, xu hướng tăng vẫn có cơ sở, đặc biệt đối với các dòng lúa chất lượng cao phục vụ xuất khẩu. Bà con nên theo dõi sát diễn biến thị trường, cân nhắc thời điểm bán hợp lý để tối ưu lợi nhuận, tránh bán vội khi giá chưa phản ánh đúng giá trị. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho ruộng lúa gạo của nhà mình nhé. Thị trường thế giới. Giá gạo thế giới có xu hướng tăng nhẹ trong thời gian gần đây. Gạo thơm tăng khoảng cộng 15 đô la Mỹ trên tấn so với đầu tháng 4. Nguyên nhân: nhu cầu nhập khẩu tăng mạnh. Nguồn cung giảm dần do vụ đông xuân bước vào cuối vụ. Xu hướng ngắn hạn tiếp tục tăng. Thị trường xuất khẩu Việt Nam. Quý 1 trên 2026. Xuất khẩu đạt khoảng 2,6 triệu tấn. Thị trường Philippines gần 1,26 triệu tấn cộng 37% lớn nhất. Trung Quốc tăng mạnh 2,25 lần đứng thứ hai. Thị phần Việt Nam chiếm gần 85% nhập khẩu gạo của Philippines. Giá xuất khẩu gạo 5% tấm 490 đến 500 đô la Mỹ trên tấn cộng 15 đô la Mỹ. Gạo 100% tấm 334 đến 338 đô la Mỹ trên tấn cộng 1 đô la Mỹ. Gạo Jasmine tăng 9 đô la Mỹ trên tấn. Nhận định xuất khẩu đang là động lực tăng giá chính. Thị trường trong nước. Giá lúa ổn định cân bằng. Nguồn cung dồi dào thu hoạch rộ đông xuân. Sức mua chưa đột biến. Giao dịch. Một số nơi khởi sắc hơn. Một số khu vực vẫn chậm. Diễn biến địa phương. An Giang Cần Thơ giao dịch khá hơn giá vững. Đồng Tháp gạo đẹp nhích giá nhẹ. Cà Mau Tây Ninh Vĩnh Long ít biến động. Giá gạo nguyên liệu thành phẩm. Gạo IR504 thành phẩm 9.500 đến 9.700 đồng trên ký. Gạo nguyên liệu IR504 8.000 đến 8.100 đồng trên ký. Tấm thơm 504 7.600 đến 7.700 đồng trên ký. Cám 10.500 đến 11.500 đồng trên ký. Giá lúa tươi các khu vực. An Giang Kiên Giang Tiền Giang.
OM34 5.100 đến 5.400 đồng trên ký. OM5451 5.900 đến 6.100 đồng trên ký. IR504 5.400 đến 5.700 đồng trên ký. OM18 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. ML202 5.900 đến 6.200 đồng trên ký. Đài thơm 8 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. OM38 5.100 đến 5.400 đồng trên ký. Japonica 6.000 đến 6.300 đồng trên ký. Jasmine 6.100 đến 6.400 đồng trên ký. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. DS1 6.600 đến 6.900 đồng trên ký. Nếp Long An nếp 4625 6.100 đến 6.400 đồng trên ký. VNR98 5.700 đến 6.000 đồng trên ký. Hàm Châu 105 6.000 đến 6.300 đồng trên ký. ST24 ST25 6.500 đến 6.900 đồng trên ký. Lúa Nhật 6.600 đến 6.900 đồng trên ký. Nàng Hoa 6.000 đến 6.300 đồng trên ký. Đồng Tháp Bạc Liêu Cà Mau Bến Tre. OM18 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. ML202 5.900 đến 6.200 đồng trên ký. Đài thơm 8 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. OM38 5.100 đến 5.400 đồng trên ký. Saponica 6.000 đến 6.300 đồng trên ký. Jasmine 6.100 đến 6.400 đồng trên ký. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. DS1 6.600 đến 6.900 đồng trên ký. OM5451 5.800 đến 6.100 đồng trên ký. IR504 5.400 đến 5.700 đồng trên ký. Nếp 3 tháng 5.900 đến 6.200 đồng trên ký. Cần Thơ Sóc Trăng Hậu Giang. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. DS1 6.600 đến 6.900 đồng trên ký. Nếp 6.100 đến 6.400 đồng trên ký. VNR98 5.700 đến 6.000 đồng trên ký. Hàm Châu 105 6.000 đến 6.300 đồng trên ký. ST24 ST25 6.500 đến 6.900 đồng trên ký. Lúa Nhật 6.600 đến 6.900 đồng trên ký. OM34 5.100 đến 5.400 đồng trên ký. OM5451 5.800 đến 6.100 đồng trên ký. IR504 5.400 đến 5.700 đồng trên ký. OM18 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. Trà Vinh Vĩnh Long Long An Tây Ninh. OM18 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. ML202 5.900 đến 6.200 đồng trên ký. Đài thơm 8 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. OM38 5.100 đến 5.400 đồng trên ký. Japonica 6.000 đến 6.300 đồng trên ký. Jasmine 6.100 đến 6.400 đồng trên ký. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. GX1 6.600 đến 6.900 đồng trên ký. OM5451 5.800 đến 6.100 đồng trên ký. IR504 5.400 đến 5.700 đồng trên ký. Giá gạo bán lẻ. Gạo nàng nhang 28.000 đồng trên ký. Gạo trắng thường 16.000 đến 17.000 đồng trên ký. Gạo thường 12.000 đến 14.000 đồng trên ký. Gạo thơm 17.000 đến 22.000 đồng trên ký. Gạo Jasmine 17.000 đến 18.000 đồng trên ký. Gạo nàng hoa 21.000 đồng trên ký. Gạo tẻ thường 13.000 đến 14.000 đồng trên ký. Gạo thơm Thái 20.000 đến 22.000 đồng trên ký. Gạo Đài Loan 20.000 đồng trên ký. Gạo Nhật 22.000 đồng trên ký. Thị trường thế giới đang chuyển sang trạng thái tăng nhẹ có nền tảng, phản ánh lực cầu quốc tế bắt đầu cải thiện sau giai đoạn trầm lắng. Hoạt động xuất khẩu của Việt Nam ghi nhận đà tăng rõ rệt, tiếp tục đóng vai trò là động lực dẫn dắt mặt bằng giá. Ở thị trường nội địa, giá lúa duy trì ổn định theo hướng tích cực, thanh khoản có cải thiện nhưng vẫn ở mức thận trọng. Nguồn cung vẫn tương đối dồi dào do thu hoạch rộ, tạo lực cản nhất định đối với đà tăng giá trong ngắn hạn.
Thị trường lúa gạo hiện đang bước vào giai đoạn tái cân bằng theo hướng tăng trưởng có kiểm soát, khi cung cầu dần dịch chuyển theo chu kỳ mùa vụ. Sự phục hồi của nhu cầu quốc tế đang tạo lực kéo quan trọng cho giá xuất khẩu, từ đó lan tỏa tác động tích cực đến thị trường trong nước. Tuy nhiên, do áp lực nguồn cung nội địa vẫn còn lớn, quá trình tăng giá sẽ diễn ra theo hướng từng bước, không đột biến. Trong ngắn hạn, giá lúa nhiều khả năng dao động tăng nhẹ xen kẽ điều chỉnh, phản ánh trạng thái hấp thụ cung của thị trường. Về trung hạn, khi nguồn cung giảm dần sau cao điểm thu hoạch và dòng chảy xuất khẩu tiếp tục được duy trì, xu hướng tăng giá sẽ rõ nét hơn, đặc biệt ở nhóm lúa chất lượng cao và phục vụ xuất khẩu. Khuyến nghị bà con nên theo dõi sát diễn biến cung cầu và tín hiệu xuất khẩu, chủ động lựa chọn thời điểm bán hợp lý để tối ưu hiệu quả kinh tế trong giai đoạn thị trường đang hình thành xu hướng mới. Miệt vườn Tây Nam sẽ luôn đồng hành cùng bà con, cập nhật nhanh chóng và chính xác những thông tin mới nhất mỗi ngày. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa màng bội thu, được giá được mùa. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong những bản tin tiếp theo.